Chỗ đất này là của em à? Hay là em mượn của ai? Mà tại sao em không đến ngôi nhà mà anh đã mua cho em? Em lại phải mất rất nhiều thời gian để làm lại một cái ngôi nhà như thế này. Thậm chí là cả công sức của em này, cả tiền bạc nữa này. Anh đã chuẩn bị sẵn cho em rồi, tại sao em không đến ở? Thôi anh đừng nhắc đến chuyện này nữa. Em không muốn nghe thêm gì nữa cả. Và đây là lần cuối cùng em nói với anh rằng em không muốn có một mối liên quan nào đến anh nữa. Và anh cũng đừng tìm đến em nữa. Em cứ lên xuống đây. Thì xong cái bếp này chúng ta có thể nấu ăn ở đây được rồi. Tức là vừa nấu ăn chúng ta vừa hoàn thiện luôn cả cái nhà này nữa kìa. Thế là cái bếp sẽ dùng bằng gạch xây luôn hả? Nó cũng sẽ bằng gạch ở trên này.
bếp sẽ ở khu vực này, còn khu vực Thái và sẽ ở bên này.
khô kìa. Có cái này. Em trụ nó nhão cho anh nhá, để nó dẻo dẻo rồi. Đây này chắc được rồi. Cứ từ từ đã, để đến chỗ này. Chỗ này chưa. Cho nó đỡ dính, không nghĩ lại nó lại quay lại. Tại vì nó dính theo cái tay mình, bây giờ em đáy một lượt, xong rồi anh rửa tay ướt ướt tí thì nó không dính vào tay. Đấy. Muốn nó xuống tay bên dưới. Biết cho nó
Em lấy con chat của anh nhé. Lâu lắm mà em được nghịch bùn đất như thế này. Ngày xưa bé em có hay nghịch như này không? Em cũng thi thoảng ạ. Thì ấy còn thích chơi nhiều trò chơi nữa. Chắc là đủ mà. Đủ. Chắc là đủ đấy nhỉ. Chát nốt. Bôi dày. Cái kinh nghiệm này để nhiều hơn một tí nữa. Chúng mình đặt cái chảo vào. Mình xem là nó hở chỗ nào thì mình đắp cái đấy. Xóa đi. Đằng này có phải thêm một tí không? Anh nghĩ là được. Xong rồi mình đặt vào thử xem như nào nhé. Vâng. Anh chặt chảo vào này. Rồi đấy. Chỗ này hơi hở. Tí nữa mình sẽ xử lý. Để anh xem cân. Rồi. Này. Cân rồi đấy. Đây thì biết cho nó cái chỗ cắt em mấy cái chỗ cắt nó hở. Anh cứ cho chúng ta bán tiền ngoài. Đây lên ạ. Lên cái
tí nữa không? Đổ hết vào đây. Thế em đổi con nhẹ nhẹ tay lên. Lấy cái đánh đánh đổi. Còn bữa không này? Vẫn còn một ít ạ. Có đủ không nhỉ? Chắc là Xem nào. Cố cho nó đủ.
vậy là đã hoàn thành xong cái bếp của mình. Mình rất ưng ý với cái bếp này. Mình không nghĩ là anh Tony lại làm được cái bếp đúng với ý của mình như vậy. Sao anh lại biết em ở đây ạ? Anh đến đây có việc gì thế hả? Những cái bếp này là em tự tay làm đấy à? Vâng ạ. Nhìn nó cũng khá chắc chắn đấy. Mà anh đến đây có chuyện gì thế hả? Anh thấy khung cảnh ở đây cũng khá đẹp. Em chọn nơi này cũng khá phù hợp với em. Anh đến đây tìm em có chuyện gì vậy ạ? Chỗ đất này là của em à? Hay là em mượn của ai? Mà tại sao em không đến ngôi nhà mà anh đã mua cho em? Mà em lại phải mất rất nhiều thời gian để làm lại một cái ngôi nhà như thế này. Thậm chí là cả công sức của em này, cả tiền bạc nữa này. Anh đã chuẩn bị sẵn cho em rồi, tại sao em không đến ở? Không ạ, đây không phải là đất của em. Nó là một khu đất vườn của anh Tony. Anh ấy đã xây một ngôi nhà ở đây cho em. Và em cùng anh ấy đã xây dựng nên ngôi nhà này ạ. Khu vườn này là của Tony à? Thế vậy em có cảm thấy thích nơi này không? Nơi này có làm em hài lòng không? Có ạ, em cảm thấy nơi này rất là yên bình. Nó phù hợp với em ạ. Em rất cảm ơn anh vì đã mua ngôi nhà đó cho em. Nhưng em muốn một ngôi nhà cho riêng mình, do chính tay em làm ra, trong đó có công sức của em nữa. Thì khi em ở em sẽ thấy thoải mái hơn ạ. Và em không muốn làm phiền đến anh nữa. Anh không hiểu tại sao em lại nghĩ được như vậy. Tại sao em lại nghĩ rằng như thế là làm phiền anh chứ? Em không nhìn thấy gì à? Em không nhìn thấy anh đã cố gắng như thế nào à? Từ trước đến giờ anh đã cố gắng những gì? Em không biết rằng tất cả những cố gắng của anh đều là dành cho em sao? Chẳng nhẽ trong lòng em bây giờ không còn một chút tình cảm gì với anh sao? Em không muốn đến đó ở. Và em muốn ở đây. Được rồi, em muốn ở đâu, đó là quyền quyết định của em. Thế nhưng nếu như em không muốn đến ở ngôi nhà của anh đã mua sẵn thì em cũng phải nói với anh một câu chứ. Anh không có quyền sắp đặt em ở chỗ nào, em muốn ở đâu. Thế nhưng ít nhất thì em cũng phải nói với anh. Trong lòng em bây giờ không còn một chút tình cảm với anh nữa hay sao? Và anh không còn quan trọng với em nữa à? Thôi anh đừng nhắc đến chuyện này nữa. Em không muốn nghe thêm gì nữa cả. Và đây là lần cuối cùng em nói với anh rằng em không muốn có một mối liên quan nào đến anh nữa. Và anh cũng đừng tìm đến em nữa. Được rồi. Vậy là anh cũng hiểu ý của em rồi. Và anh hứa là từ giờ anh sẽ không bao giờ nhắc đến chuyện này nữa. Mà anh có nghe Tony nói rằng bố ruột của em đã xuất hiện, có đúng không? Và em có vui mừng về điều đó không? Bởi vì bây giờ em lại có thêm một người thân nữa.
Và anh nghĩ rằng người đó rất quan trọng với em. Vâng, đúng là bố em đã xuất hiện. Nhưng bây giờ em cảm thấy rất là bối rối. Và em cũng chưa muốn gặp ông ấy. Vậy em đã gặp ông ấy chưa? Dạ, em chưa. Nhưng hiện tại em cũng đang rất bối rối. Vì em vẫn chưa chuẩn bị được tinh thần để gặp ông ấy ạ. Anh nghĩ là em nên sớm gặp ông đấy đi. Em cũng nghĩ là em sẽ gặp ông ấy để em hỏi về chuyện tại sao ông ấy lại bỏ em ở đây. Em muốn làm rõ một số chuyện ạ. Vậy thì anh chúc mừng em nhé. Vì em vẫn còn hy vọng rằng sẽ gặp lại được bố của mình. Anh nghĩ rằng em nên trân trọng điều đó. Chào em, anh đi về đây. Có vẻ như anh Bình không hài lòng khi biết mình và anh Tony đang làm nhà ở đây. Nhưng dù sao mình cũng phải thẳng thắn nói với anh ấy rằng mình không cần sự giúp đỡ của anh ấy nữa. Anh Tony, anh đến rồi đấy ạ? Công việc đến đâu rồi em? Dạ, em vẫn đang làm ạ. Nhưng mà mấy hôm nay trời mưa nhiều quá nên là đất với cả xung quanh khu vực này cũng hơi khó làm ạ. Chắc phải chờ trời nắng lên mới làm được ạ. Cái bếp hôm trước mình làm chắc là khô rồi đấy nhỉ? Khô rồi đấy anh ạ. Đây anh xem. Mặt bếp nó khô hết rồi. Anh nghĩ là chắc là sắp nấu được ở đây được rồi đấy. Dạ vâng, hôm nay em cũng mới đun thử ạ. Em thấy nó hoạt động khá là tốt. Em đã đun thử rồi. Vâng ạ, em cảm thấy rất thích ạ. Nhưng mình vẫn còn thiếu một cái ống khói nữa. Có lẽ là mình làm thêm một cái ống khói lên nữa thì sẽ không có khói tràn vào cái khu trong bếp này. Vâng, em xem làm thế nào cho hợp lý đi ạ. Nó có cháy tốt không? Có anh ạ. Em thích cái bếp này chứ? Vâng, em rất thích ạ. Chỗ này sẽ là khu để em nấu nướng này, còn bên này sẽ là để em chuẩn bị sẵn đồ để chuẩn bị nấu. Dạ. Như vậy là cái phần bếp này cũng gần như là xong rồi. Bây giờ chỉ còn chờ vật liệu đến là chúng ta sẽ làm nốt cái vách ở trên nhà là xong. Vâng ạ. Anh cũng đang rất là sốt sắng. Anh cũng đang rất là sốt ruột. Anh cũng muốn là làm thật là gấp rút để cho xong được ngôi nhà thì em có thể vào ở được. Mình sẽ làm bằng cái gì anh? Anh đang tính vật liệu hoặc tre hoặc nứa. Sáng nay thì anh Bình có đến đây để gặp em ạ. Lần trước gặp Bình, khi mà anh và Bình nói chuyện với nhau thì anh cũng nói qua về việc chúng ta đang xây dựng ngôi nhà ở đây. Và có lẽ là vì thế cho nên Bình đến đây để xem chúng ta làm ngôi nhà đấy như thế nào. Vâng, anh ấy, ý của anh ấy là đang trách em là tại sao mà em không đến ngôi nhà mà anh ấy đã mua cho em, mà lại về đây và dựng ngôi nhà mới ở đây ạ. Vậy sao? Vậy em nói chuyện như thế nào với Bình? Em cũng đã nói dứt khoát với anh ấy rằng em không muốn có gì liên quan đến anh ấy nữa và em không cần sự giúp đỡ của anh ấy ạ.
Đấy là quyền quyết định ở em hết nhé. Thực ra là anh thấy là Bình cũng khá là quan tâm đến em, cho nên anh ấy mới có thái độ như vậy. Việc này thì cũng dễ hiểu thôi, bởi vì anh ấy đã chuẩn bị sẵn cho em một ngôi nhà rất là khang trang. Nếu như mà em đến đó thì em có thể là yên tâm em ở đó luôn, không phải mất nhiều công sức để chúng ta xây dựng một ngôi nhà mới như thế này. Cho nên anh ấy không hài lòng cũng là điều dễ hiểu. Nhưng dù sao thì anh nghĩ là Bình cũng là một người rất là tốt đối với em. Em biết điều đó, nhưng mà em muốn có một ngôi nhà cho riêng mình và tự tay em làm ra thì em sẽ thấy thoải mái hơn ạ. Anh ấy còn biết về chuyện rằng bố em đã xuất hiện. Có phải anh đã nói chuyện này cho anh ấy biết không ạ? Không, anh chưa hề nói chuyện này. Ừm, Thực ra là lúc mới biết chuyện ấy thì anh có gặp Bình để hỏi về hoàn cảnh gia đình nhà em. Thì anh ấy nói với anh rằng là bố của em mất từ khi mà em còn rất nhỏ. Chứ còn câu chuyện mà bố em tìm đến em ấy thì anh cũng chưa hề nói. Vậy tại sao anh ấy lại biết được chuyện này ạ? Em cũng chưa hề gặp và nói chuyện này cho anh ấy cả. Vậy sao? Vậy thì em đã chuẩn bị sẵn sàng để gặp lại bố của mình chưa? Thật ra thì em cũng không biết là em đã sẵn sàng để gặp lại ông ấy hay chưa. Nhưng dù sao thì em cũng phải một lần đối diện. Và em nghĩ là bây giờ em có thể gặp lại ông ấy bất cứ lúc nào. Ờ, Hôm trước thì trợ lý của bố em đã gọi điện cho anh. Anh ấy nói rằng là mấy hôm nay bố em đang giải quyết nốt một số công việc. Có lẽ là sang tuần sau ông ấy sẽ bay sang đây. Lúc đó thì anh sẽ sắp xếp để em và bố em có thể gặp lại được nhau. Dạ vâng. Em đang suy nghĩ là không biết bố em là người như thế nào. Và sau bao nhiêu năm xa cách như vậy thì ông ấy còn thương em như ngày xưa không ạ? Anh nghĩ rằng là ông ấy phải rất nhớ em, rất thương em thì ông ấy mới tìm lại em như vậy. Và em cũng đừng có suy nghĩ linh tinh nhiều quá. Có khi nào ông ấy đã có gia đình mới không ạ? Điều này thì anh cũng không biết được, bởi vì thực tế là anh cũng chưa gặp được bố em. Chỉ là trợ lý của bố em nói chuyện qua với anh thôi. Với những cái điều này thì anh nghĩ là khi mà gặp trực tiếp ý, thì em sẽ hỏi trực tiếp bố của mình. Em chỉ cần gặp ông ấy, anh nghĩ rằng em sẽ cảm nhận được rằng bố em có còn thương em nữa không.